Chào cả nhà ha. Sáng nay cuộc sống Las Vegas sẽ dẫn cả nhà đi tham quan triển lãm xe cổ ha, xe hơi cổ. Las Vegas này thì có một số nơi của hay triển lãm xe, thì bây giờ mình sẽ đi tham quan cái triển lãm xe này ha. Nếu mà ai thích á, thì những cái xe này á, thì có một số xe á, thì người ta cũng đang bán đó, cho nên nếu mà ai thích thì có thể liên hệ với lại chỗ bán xe để mua được á. Cái xe này là 1957 Chevrolet Bel Air, thì với cái giá bán này là 87.000. Xe ở đây rất là đẹp, cả nhà thấy không? Mấy engine đó, rất là đẹp. Xe này chiếc này là chiếc Corvette nè. Chiếc này chiếc Corvette nè. Thế. Người ta đã làm lại á, cho nên rất là đẹp. Cũng 1957 Chevrolet Corvette. Cái chiếc xe này là bán 179.000 nè. Những cái xe mà có sticker là có giá bán đó, là người ta đang bán đó. Cái này là 1962 nè. Cái nội thất á, màu trắng đẹp không? Có cái sọc đỏ, nó tông sur tông với lại cái màu sơn nè. Đấy. Chiếc xe này là chiếc Cadillac nè. Cadillac này trắng đen nè. Chiếc xe này là chiếc Cadillac nữa nè. Cadillac Eldorado nè. Chiếc xe này, chiếc nữa này là chiếc Cadillac nữa nè. Chiếc này là chiếc Lincoln. Mình hay lộn xe này với xe kia lắm, cả nhà thông cảm nha. Rồi chiếc này là chiếc Lincoln nữa nè. Chị vô đây coi cái nội thất chiếc xe này ha. Chiếc Lincoln này nè là năm 71, bán có 15.000 thôi, rẻ quá ha. Rồi chiếc xe này màu đỏ nè. Thấy đẹp không? Chiếc xe này chiếc Eldorado nữa nè, màu đen nè. Cadillac Eldorado nữa nè, màu đen nè. Cả nhà có thấy xe ở đây đẹp không? Màu đen nè. Cái chiếc này là tương đối là đời mới bây giờ đó ha, tương đối mới hơn so với những chiếc xe ở đằng kia mình coi ha.
Chevrolet nè. Nissan này 300 GS nè. Chiếc xe này đẹp nè ha. Xe này mà làm xe đám cưới á, thì hết xài ha, mà có điều không có chỗ cho cô dâu với chú rể ngồi thôi ha. Chú rể phải lái xe rồi. Xe này quá đẹp ha. Chiếc xe này nữa nè. Cả nhà đi coi xe vui không? Pontiac Firebird. Nó có ram air luôn. Chiếc truck này. Truck Ranger. Chiếc Beetle, Volkswagen Beetle này. Cả nhà thấy đẹp không? Chiếc này là chiếc Jaguar nè. Những cái xe này đang tu sửa ha, chưa có xong chắc, cho nên chưa có đem ra bán nè. Chính là Monte Carlo. Cái này dễ đẹp không? Chiếc Cadillac nữa nè. Chiếc này đẹp nè. Chiếc này nó không bán nè. Chiếc này không bán ha. Nội thất đẹp chưa? Rất nổi. Cho cả nhà đi đằng sau nè. Đố cả nhà chiếc xe này chiếc xe gì? Rồi. Chiếc này chiếc truck này. Chevrolet này. Chevrolet. Cái chiếc này là chiếc truck này á. Hồi xưa mà mấy cái phim mà đời cũ hồi xưa mà hay có những cái chiếc truck này nè. Chiếc này là chiếc Mustang đời cũ nè.
hôm nay cả nhà đi thấy đã mắt không? Xe màu trắng này cũng đẹp nè. Nội thất đẹp ha. Hai nghìn lẻ ba nè. Xanh đen nè. Cái cửa nó mở ra đằng trước nè. Thấy không? 37. Xe này đẹp không? Nhìn thấy đẹp không? Máy đẹp không? Để là điện thoại xem. Mấy xe này nó làm láng bóng, khỏi cần gương soi cũng nhìn thấy rồi ha. Xe màu đỏ này, bánh xe màu đỏ. $59. Thấy đẹp không? Để em cho nó nè. Martin Ford đi. Xe này xe 1940 nè. Xe này. Máy làm rất là sạch nè, kiểu rất sạch. 1940 có xe Buick nè. Xe một cà phê đẹp quá nè. 1935 cũng xe Buick nè. Ở trong màu nội thất đó. Đẹp ha. Rồi Corvette nè.
ở trong, ở ngoài màu đỏ, ở trong màu đen, đẹp ha. Cái xe này thì màu đen, nội thất thì màu xám. Cái này nó có chỗ để mang cái vali này ha, không có trầy xe. Rồi xe này màu xanh này, lạ này ha. Xe này 73, bán 51 ngàn. Chín bản chín Camaro, nội thất màu đen này. Xe màu đen, nội thất màu đỏ ha, nội ha. Xe màu vàng này ha. Nội thất màu đen. Sáu mươi tám này. Một nghìn 1955. Mình cởi thùng xe này. Sàn gỗ hết rồi ha. Xe này đẹp ha. Xe này ngộ quá ha. Nè. Một nghìn 1947 Dodge. Cái xe này màu đỏ cam nè, đẹp quá ha. Xe nào cũng đẹp ha.
6 Chevrolet. Xe màu tím này. Xe màu đen, nội thất màu nâu nè. I like the fastbacks, but they look so much better than the 1955, đời 1955 ha. Mustang 65 nè. Đẹp quá ha. Cả nhà thấy thích mấy cái xe này không? Lúc này chiếc Ford GT 5 chấm nè. Màu tím nữa nè. 568 nè. Cả nhà mà thấy cái xe nào mà thích á, mà nam sinh của mình á, mua làm kỷ niệm ha. Sáu mươi lăm nữa nè, Mustang này. Cái xe này màu vàng nhạt nè. Nội thất này 57 Ford Thunderbird. Xe này màu nâu nè. $64.000. Cái xe màu xanh này có đẹp không cả nhà? Chevrolet nè. Nội thất màu trắng nè. Nhìn thấy đẹp quá ha, thấy sang quá. 58 Chevrolet Bel Air. Chevrolet Bel Air.
57 Chevrolet. Cấp này. Xe màu xanh này đẹp. Lại cấp màu đen. X57 Berlin. Toàn cảnh này. Cả nhà thích xem nhiều nhất cho mình cái comment ha. Rồi.